战斗中，萧炎激活了萧族族纹，决定击杀二人以绝后患。可惜就在萧炎即将斩杀魂力时，天幕第2层半圣级别的能量体袭击危在旦夕。Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Huyền đã dẫn Tiêu Viêm và Huân Nhi đi tiến về phía hồ nước ở vị trí trung tâm đại điện. Vừa đi, Tiêu Huyền cũng vừa nói cho Tiêu Viêm biết trong hồ nước kia chính là nơi mà ông phong ấn năng lượng của mình khi còn sống. Đồng thời, huyết mạch lực cũng ở bên trong đó. Lời của ông vừa dứt cũng là lúc cả ba người đi đến bên cạnh hồ nước và dừng lại. Đến đây, Tiêu Huyền động thân, ông bay về phía hồ nước ở trước mắt nói: "Ta chờ đợi nhiều năm như vậy, chỉ vì đem những thứ này truyền lại cho hậu nhân. Hy vọng ngươi có thể hoàn thành điều mà khi xưa ta đã từng hứa." Nói rồi, bàn tay Tiêu Huyền khẽ động chỉ về phía xa xăm, rồi mạnh mẽ đập vào mi tâm, khiến phù văn ấn ký liền sáng lên. Đến đây, Tiêu Huyền lạnh lùng nói: "Ngươi hãy tiến vào huyết trì, nhận truyền thừa lượng huyết mạch lực cuối cùng của Tiêu tộc." Nghe vậy, Tiêu Viêm liền phóng người lên, bay về phía trung tâm của huyết trì. Nhất thời, từng đạo năng lượng đỏ rực cũng liền bay thẳng vào cơ thể của anh. Tuy nhiên, năng lượng bá đạo này quá mạnh, nó liền khiến Tiêu Viêm có cảm giác đau đớn, gương mặt trở nên nhăn nhó. Thấy thế, Tiêu Huyền nói: "Đây là hoán huyết, bước đầu tiên của việc truyền thừa, bây giờ ta sẽ tẩy đi toàn bộ tinh huyết trong cơ thể ngươi." Nghe vậy, Tiêu Viêm cắn chặt răng tiếp tục chịu đựng. Trong suốt quá trình đó, Huân Nhi cùng Tiêu Huyền ánh mắt cũng không ngừng dõi theo. Chỉ lát sau, dòng nước đỏ sẫm kia cũng dần tản đi. Đến đây, Tiêu Huyền vội nói: "Hoán huyết thành công, tiếp theo hãy đón nhận huyết mạch lực." Nói rồi, hai tay ông nhanh như chớp kết thành ấn quyết, từng luồng năng lượng lập tức đi vào trong cơ thể Tiêu Viêm. Bên ngoài, Huân Nhi thấy thế liền hỏi: "Tiền bối, sau khi hấp thu toàn bộ năng lượng phong ấn này, thực lực của huynh ấy sẽ tăng vọt đúng không?" "Đúng vậy, nhưng ngươi yên tâm, tiểu tử này rất khôn ngoan, ta tin nó sẽ không trở thành chướng ngại khi Tiêu Viêm đột phá đấu thánh." Lời ông vừa dứt thì phía xa kia bất ngờ phát sinh dị động, một luồng quang mang màu tử kim quỷ dị đột nhiên phóng ra từ trong cơ thể Tiêu Viêm. Nhìn nó, Tiêu Huyền giật mình nói: "Huyết mạch Long Hoàng, tại sao nó lại xuất hiện trong người tên này? Cô bé, ngươi chịu giúp hắn một chuyện không?" "Có việc gì cần?" Tiêu Huyền tiền bối cứ việc nói. "Ta muốn một ít huyết mạch lực của cổ tộc để dung hợp cùng huyết mạch lực của Tiêu tộc và Long Hoàng." "Tiêu Huyền tiền bối, ngươi có chắc chắn không?" "8 phần." Lời ông vừa dứt thì Huân Nhi lập tức kết thành một ấn quyết kỳ dị. Không chậm trễ, nàng liền cắt ra một giọt huyết sắc rồi đưa về phía Tiêu Viêm. Một lát sau, đến khi không trụ nổi nữa, Huân Nhi mới dừng lại. Thấy thế, Tiêu Huyền nói: "Đủ rồi, cảm ơn ngươi." Dứt lời, hai tay ông nhanh như chớp kết thành từng đạo ấn quyết, rồi quát khẽ một tiếng: "Ngưng!" Tiếng quát vừa dứt, dưới sự khống chế hoàn mỹ của Tiêu Huyền, ba loại huyết mạch lực không ngừng xoay chuyển rồi dần dung hợp với nhau. Chẳng mấy chốc, khi ba loại huyết mạch kia hòa quyện, ở bên ngoài, mặt nước bất ngờ văng tung tóe, đại điện vì thế cũng run rẩy kịch liệt. Một lúc sau, Tiêu Huyền mới thở nhẹ một hơi nói: "Thành công, thật sự thành công, ba loại huyết mạch đã thuận lợi dung hợp." Nói dứt lời, ông cùng Huân Nhi ánh mắt lại chăm chú nhìn về phía Tiêu Viêm. Cùng lúc đó, ở một nơi rất xa, Cổ Nguyên cảm nhận được huyết mạch lực từ người con gái vừa bị rút ra thì không khỏi nhăn mặt có chút lo lắng, trên miệng không ngừng lẩm bẩm điều gì đó. Theo ánh mắt của ông nhìn về phía xa, trải qua rất lâu, nơi Tiêu Viêm đang yên lặng thì mặt nước đột nhiên nổ vang như bị thủy lôi oanh kích. Ngay sau đó, năng lượng của Tiêu Viêm lập tức tăng vọt từ lục tinh đỉnh phong đến thất tinh, rồi bát tinh, cuối cùng dừng ở bát tinh đấu tôn đỉnh phong. Cũng vào lúc ấy ở bên ngoài, một tiếng gầm như sấm quanh quẩn trong đại điện, khiến cả vùng không gian này đều trở nên chấn động. Mở mắt ra, khẽ hít sâu một hơi, cảm nhận năng lượng trong cơ thể mình, sau đó Tiêu Viêm mới mỉm cười, rồi chậm rãi bay về phía Tiêu Huyền và Huân Nhi. Thấy vậy, Huân Nhi liền nói: "Chúc mừng Tiêu Viêm ca ca." Đáp lại, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu rồi hướng về phía Tiêu Huyền chắp quyền nói: "Đa tạ tổ tiên. Ngươi nên cảm ơn cô bạn gái của mình thì đúng hơn. Bây giờ ngươi đã có mầm mống của huyết mạch, nó sẽ là mấu chốt giúp ngươi bước vào đế cảnh. Nếu ngươi thành công, huyết mạch Tiêu tộc sẽ lấy lại được sinh cơ và mạnh hơn trước rất nhiều. Sau này, ngươi cũng phải cẩn thận hồn tộc một chút." Tiêu Viêm gật gật đầu, trong lòng hắn cũng hiểu rõ điều này. Cuối cùng, Tiêu Huyền vỗ lên vai Tiêu Viêm rồi đưa cho anh ấy một quyển trục nói: "Đây là bản đầy đủ của Thiên Hỏa Tam Huyền Biến, chỉ cần ngươi tu luyện nó là có thể có được tộc văn với uy lực ở mức cao nhất." "Tổ tiên, nếu Thiên Hỏa Tam Huyền Biến này do ngài sáng chế, vậy năm đó chắc ngài cũng sở hữu dị hỏa phải không?" "Phải, năm đó ta dựa vào thực lực bản thân cũng có được 3 loại dị hỏa. Đáng tiếc, trong trận chiến cuối cùng đã bị ta dẫn bạo. Thứ công pháp ngươi đang sử dụng để dung hợp dị hỏa tuy có phần nguy hiểm, nhưng nó là thứ thích hợp nhất với Thiên Hỏa Tam Huyền Biến. Được rồi, thời gian còn dài, ngươi hãy cố gắng tu luyện ra tộc văn trước khi rời khỏi đây." Nghe thế, Tiêu Viêm gật đầu lập tức tiến hành ngưng thần tu luyện. Vừa tu luyện, anh ấy vừa được Tiêu Huyền chỉ cho những điểm mấu chốt để mạnh nhất. Và cũng nhờ có sự chỉ dẫn tận tình đó, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng thành công vẽ ra đạo phù văn thứ 9 biểu thị cho tộc văn đại thành. Đến đây, Tiêu Viêm chạy tới chỗ Tiêu Huyền hỏi: "Tổ tiên, sau này ngài vẫn ở đây sao?" "Chỉ cần bước ra thì ta sẽ tan thành mây khói. Ta biết ngươi là luyện dược sư, nhưng nếu ngươi đạt đến đế cảnh thì biết đâu có thể giúp được ta." "Xin người yên tâm, chắc chắn ta sẽ quay lại Thiên Mộ."
Nghe vậy, Tiêu Huyền vui vẻ cười, bàn tay lão chợt vung lên, nạp giới trên tay Tiêu Viêm chợt rung nhẹ, một đốm sáng đỏ từ từ bay ra, cuối cùng trôi nổi phía trước mặt Tiêu Huyền. Nhìn nó, ông nói, đây là trùng hậu của viễn cổ phệ trùng, tương đương với bán thánh, một khi thức tỉnh, nó sẽ cắn nuốt hết đấu khí của ngươi. Tuy nhiên, nó có thể chế tạo viễn cổ hoàng y, ta sẽ giúp ngươi luyện chế nó. Còn ngươi, bây giờ nên đi xử lý 2 tên hồn tộc kia rồi. Tổ tiên, ngươi biết bọn chúng ở đâu không? Bọn chúng ở cách đây khoảng 100 dặm, chuyện tiếp theo ta giao cho ngươi. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu, thân hình liền cùng Huân Nhi phóng đi. Cùng lúc này, Hồn Nhai và Hồn Lệ thì vẫn đang miệt mài chiến đấu. Sau một hồi, tên năng lượng thể yếu hơn đã bị 2 gã này lấy mạng. Ngay sau đó, một viên năng lượng thể hiện ra, rồi lập tức bị bọn chúng thu vào tay. Làm xong, Hồn Nhai mới nhìn Hồn Lệ nói, sâu trong thiên mộ có không ít năng lượng thể cường đại, chúng ta vẫn không nên tiến sâu vào đó. Sắp đến lúc rời khỏi thiên mộ rồi, nhớ kỹ, vừa ra ngoài lập tức dùng ngọc giản truyền tống rời khỏi nơi này, nếu không chúng ta sẽ gặp rắc rối. Đợi sau này có cơ hội, ta sẽ dẫn người đi tinh vận các huyết tẩy toàn bộ bọn chúng. Lời của hắn vừa dứt, đột nhiên từ xa vang lên một thanh âm đáp, ta nghĩ không cần đợi lần sau đâu, giải quyết luôn bây giờ đi, không phải như vậy càng nhanh gọn sao? Hai vị thấy ta nói có đúng không? Nói rồi, thân hình Tiêu Viêm cùng Huân Nhi lập tức hiện ra. Thấy thế, 2 tên kia giật mình nói, Tiêu Viêm, là ngươi? 2 năm không gặp, xem ra các ngươi sống vẫn rất tốt nhở. Đừng quá kiêu ngạo, mặc dù trong thiên mộ này chúng ta không làm gì được ngươi, đợi khi ra ngoài ta sẽ khiến ngươi chạy không bằng cờ hó. Nếu đã vậy, 2 người các ngươi cũng chôn tại đây đi. Có thể rời khỏi đây hay không cũng không phải quyền quyết định của các ngươi. Lời này vừa dứt, Tiêu Viêm thân hình anh ấy nháy mắt đã thuấn di tiếp cận 2 tên kia. Ngay sau đó, một chưởng tung ra, anh ấy lập tức đập bay cả 2 bắn ngược lại. Chịu một đòn này, 2 tên kia giật mình hỏi, cái gì? Bát tinh đấu tôn? Nói rồi, 2 tên kia liền hiện ra một nét run sợ. Tuy nhiên rất nhanh xốc lại tinh thần, cả hai đã liền lao lên. Lấy ra cây lưỡi hái, Hồn Lệ gầm lên. Ngay sau đó, hắn lao về phía Tiêu Viêm và bổ về phía anh ấy. Đáng tiếc, ngay khi lưỡi hái bổ tới, chỉ một cái kẹp tay, Tiêu Viêm đã lập tức cản lại rồi cười nhẹ nói, chỉ có vậy thôi sao? Ngươi làm ta thất vọng quá. Thanh âm vừa dứt, Tiêu Viêm chỉ cần búng tay, lưỡi hái đã vỡ tan. Không chậm trễ, Tiêu Viêm vung tay lên, một quyền như chớp lao tới đã giã trúng mặt của tên kia. Bụp một tiếng, tên kia thân hình đã văng ra xa hàng trăm mét, rồi đập thẳng vào vách đá. Sử xong Hồn Lệ, Tiêu Viêm nhìn tên Hồn Nhai nói, đến lượt ngươi. Nghe được thanh âm này, Hồn Nhai gầm lên, tộc văn trên người hắn lập tức mở ra. Ngay sau đó, hắn lại nhanh chân bỏ chạy về phía xa. Vừa đi hắn vừa nói, Hồn Lệ yên tâm, thù này ta sẽ giúp ngươi đòi lại gấp 100.000 lần. Nói rồi, hắn lại tiếp tục tăng tốc bỏ chạy khỏi đây. Đáng tiếc, nháy mắt Tiêu Viêm đã ở phía sau, biết mình không chạy được, Hồn Nhai gầm lên. Ngay sau đó, lực lượng mạnh nhất liền ngưng tụ vào một quyền. Đến đây, tên kêu quát, Tiêu Viêm, nếu có kiếp sau, ngươi nên nhớ đừng đắc tội với ta. Nói xong, hắn tung quyền về phía Tiêu Viêm với toàn bộ sức lực. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ nhếch miệng, tộc văn Tiêu tộc đột nhiên sáng lên, ngưng tụ một quyền trực tiếp đối kháng với tên kia. Khi hai người va chạm, bùm một tiếng, sóng xung kích lan ra tứ phía, mặt đất rung động, những ngọn núi xung quanh như muốn nổ tung. Đến khi kinh khí qua đi, chỉ thấy Hồn Nhai đã nằm thoi thóp dưới mặt đất. Nhìn hắn, Tiêu Viêm lạnh lùng nói, yên tâm, về sau sẽ có rất nhiều người của hồn tộc đoàn tụ cùng các ngươi. Nói rồi, không thèm nhìn 2 tên kia lấy một cái, Tiêu Viêm cùng Huân Nhi liền quay người rời đi. Không lâu sau, 2 người đã trở lại mộ phủ. Tiêu Huyền vừa nhìn thấy cả hai thì cười nói, quay lại rồi sao? Cầm đi, đây là viễn cổ hoàng y, chỉ cần trích huyết nhận chủ, nó sẽ thuộc với ngươi. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu rồi liền hành động theo lời vị lão nhân kia. Xong xuôi, Tiêu Huyền nhìn Tiêu Viêm nói, rời khỏi đây đi, bây giờ ngươi đã là hy vọng duy nhất của Tiêu tộc. Tổ tiên, xin người yên tâm, nếu chưa đạt tới đấu thánh, Tiêu Viêm sẽ không đến gặp ngài. Nói rồi, Tiêu Viêm liền hành lễ với vị tổ tiên Tiêu tộc, rồi mới cùng Huân Nhi xoay người lạnh lùng bước khỏi nơi đây. Đến đây thì hết tập 156 phần 5 đấu phá thương khung. Tiếp theo tập 157 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!